Còn chúng ta cứ đuổi quay, em đang mặc bỏ tay thì người ta lại cháu vô cùng cần mẹ để em gái. Thế nghĩa là chị thế nghĩa là chị không cần bố và nghĩa là cháu có những con người cháu sống bình thường đúng không? Khi mà đọc một đoạn văn, ta phải đọc cả đoạn từ đầu đến cuối và không được các câu. Các câu nó chỉ có một ý nghĩa của riêng câu đó, còn khi đoạn kết lại thì nó hoàn chỉnh cả đoạn văn. Em đọc từ đầu đến ba gửi nó. Ba gửi này, theo tôi đây là sẽ mắc hội chứng tự kỷ để cháu thoát khỏi hội chứng này và học có được tất cả mọi người. Thời gian này của tất cả mọi người. Thời gian này cháu vô cùng cần mẹ và em gái, đúng không? Để bờ thì đúng rồi, thời gian này cháu vô cùng cần mẹ và em gái, cần phải có sự tâm lý môi thì có nghĩa là cháu đang cần với mẹ và em gái chứ để cháu sống như vậy. Cháu cần được ổn định và đừng xáo trộn gì nữa đúng không? Tiếp tục một cái chị sai, chị bảo là chỉ một ánh mắt nhìn sắc lạnh thôi cũng làm được cực hình với cháu. Em hỏi chị, cái ánh mắt sắc lạnh đấy ở ngoài xã hội nó là một cái điều kiện bất khả kháng. Ai cũng có thể nhìn cháu bây giờ, chúng ta không có cái gì chống với cháu được. Cái thứ hai, chị nói ở đây là chị ám chỉ nếu trong một gia đình sống có bố cạnh mẹ này, hai đứa con và kể cả ông bà nội, nhưng ngày xưa thì những ánh mắt sắc lạnh đấy không phải từ mẹ và em gái, là không cần mẹ em gái thì sẽ là từ ai, từ bố cháu và từ ông bà nội đúng không? Cái đấy chị viết ở đây để làm mục đích gì? Thế nên em thống nhất với chị này này, những cái việc chị viết như vậy đứng ở góc độ pháp lý, em đang nói đứng ở góc độ lý, nó là cái điều sai. Sai bởi vì chị đang sai chứ gì? đúng, chị đang sai. Thế nên em Sai để cái gì? sai vì chị kết luận cháu mắc hội chứng tự kỷ khi chị chỉ nói đấy là cái quan điểm chủ quan của chị. Khi mà người ta nói đấy không phải là bệnh, tôi khẳng định luôn đấy không phải là bệnh mà là hội chứng. Vì rất đó là hội chứng và hội chứng này nó thuộc về tâm lý. Chính vì hội chứng tâm lý cho nên trẻ mới có thể đi học chậm. Mà đây là ý kiến chủ quan của chị. Không, bác cứ để tôi có thể giải thích cho bạn. Khách quan nhận định vì sao mà đứa trẻ nó chậm như vậy. Thế Còn những việc mà cơ quan chức năng, ví dụ như y tế, nhà trường, người ta đánh giá thế nào thì đấy là việc của người ta. Còn ý kiến của chị chỉ là tham khảo và hoàn toàn khách quan. Thế thì em nói với chị này nhá, nếu mà chị bảo vệ cái ý kiến của chị, thế thì ngày hôm nay em với chị không thể nói chuyện tình cảm nhau được. Em sẽ làm đơn lên các cơ quan liên quan, ví dụ như là sở giáo dục của quận, sở giáo dục của quận, sở giáo dục thành phố để kiến nghị về việc chị dạy thêm trái pháp luật. Chị xét được các công việc gia đình, đưa ra những nhất định mà mang sức hoàn toàn chủ quan của chị và làm như vậy để cho các cháu không bao giờ khách quan, cho các cháu không mày gia đình. Túi để cho các cháu, để cho bố mẹ cháu bỏ nhau, mà em khẳng định với chị hôm nay em có bằng chứng nói rằng là một trong nguyên nhân mà không phải trực tiếp nhưng mà cũng là cải thiện. Chị một thời gian dài giúp đỡ chị như thế là vô tình chị đẩy gia đình chúng em vào cái chuyện là bố mẹ ly hôn, các cháu mất ngày gia đình, em sẽ đưa vấn đề lên sở dục và thanh tra dục để do người giải quyết em. Còn thôi bây giờ em đang lên đây là chị em đây là chị em làm đơn có cơ quan liên quan, và nếu chị nói là đấy là ý kiến chủ quan của chị thì đây là ý kiến chủ quan của em, cơ quan liên quan sẽ giải quyết vấn đề đấy cho em. Còn ví dụ như kể cái chuyện thì cho cháu học từ 9 giờ sáng 9 giờ tối, ai cái phương pháp giáo dục ở đâu mà cho cháu học đến giờ trước đấy là ngon để đi ngủ để bố cháu chắc cái đoạn để cả bố lên gặp con chắc con của cháu ở 9 giờ tối như thế thì cho cháu học 9 giờ tối vô tình thì tiếp tay cho chị để bố con không được gặp nhau, bố không được dạy con nhiều. Thế đấy em thống nhất quan điểm với chị cứ suy nghĩ cho kỹ đi, sẽ có mấy ngày đến đây em nghe rồi. không nghe rõ chị Em là cái người mà đã đem lại cuộc sống cho con em được không? em nghe rõ chị cứ suy nghĩ cho kỹ đi và chị nên Em làm như thế, liệu sau này nếu bây giờ chị hỏi Linh nhé, em có thể ghi cái này vào trong băng ghi âm của em cũng được. Chị chỉ hỏi em một điều, nếu như không có sẵn được đem lại cuộc sống cho con em, sau này liệu con em có đủ trí lực để trách người nọ người kia không hẳn ấy? Nếu như chị mà vẫn làm được điều như thế, nếu như chị bảo là nếu con em nó có trí lực mà các cụ gọi là trên học đấy là đạo đức ban đầu nó không có thì nó không cần cái trí lực để làm gì cả, tính đạo đức ban đầu của nó không dạy con em về đạo đức. Nhưng em muốn hai vợ chồng sum họp và bao nhiêu lần và rất tốn thời gian mặc dù không phải việc của chị, nhưng trao đổi và có những động thái để cho gia đình các em sum họp. Còn cái việc quyết như thế nào đấy là việc của cá nhân, không thể làm gì được. Thế thì ngày hôm nay em ngồi nói chuyện với chị một cách tình cảm chị em là những cái có một chị chúng ta nữa thì có một gia đình hoàn chỉnh, bây giờ chị lại mong người khác ly dị à? Điều lại vô lý như thế. Em nói ở đây không phải, em nói đây vấn đề là này,
chị là người vô tình, chị cũng không có ý làm gì trong vấn đề này, nhưng những luật sư, những cơ quan của luật sư, những cái âm mưu của thủy nó đẩy chị vào cái chuyện là chị làm nên những cái điều mà bản thân chị không mong muốn. Thế nên ở đây em nói chuyện tình cảm của chị nghĩa là gì? Nghĩa là chị đề nghị luật sư, đấy chỉ là ý kiến chủ quan của tôi đề nghị anh rút lại, tôi không muốn làm ý kiến như vậy nữa, bởi vì tôi đang làm như thế đứng về góc độ pháp lý là sai, bởi vì em với thủy đang nói chuyện trên vấn đề pháp lý, thì chị đưa vấn đề tình cảm chị vào, khi mà cái pháp lý nó không chắc, nó vô tình nó làm cho cái chuyện pháp lý của chúng em nó nảy sinh ra nhiều vấn đề rồi đáng thêm. Thế nên theo em thì tôi xin cho kỹ, bởi vì em bây giờ nhá, chị cũng xin cũng thẳng với Minh, em có thể đi từ cái ở trong viên của em được. Thứ nhất, chị khẳng định luôn một điều, giáo viên, đúng giáo viên đã là người đem lại sự sống cho trẻ, và trong đó là chỉ